Tại vì cô mặc y phục màu xanh này Thật là đẹp quá Số giải này hoàng thượng mới thưởng cho tiểu chủ Tiểu chủ chọn vài khúc người thích mai y phục đi Giữ màu xanh lục và xanh da trời lại cho ta Còn lại các ngươi thích thứ gì thì cứ việc lấy Y phục của tiểu chủ không phải màu lục thì cũng là màu xanh da trời Hay là mai mấy bộ màu đỏ, màu tím cũng đẹp Nhưng ta không thích Hôm nay là ngày tốt của tiểu chủ đó Người hãy mặc bộ trang phục này cho có hỷ khí Giống bà Mai ở dưới quê ta mặc áo đỏ sao Đi đổi một bộ xanh lục tới đây cho ta Tiểu chủ hàng ngày không phải mặc trang phục xanh lục Thì là màu xanh lam Hôm nay đổi sang bộ khác đi Ta nói xanh lục thì là xanh lục Nếu muốn có hỷ khí Đổi cho ta y phục xanh lục theo qua hợp quan đi Dạ